Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã trở lại với sự có ích của Nam. Theo quan điểm của mình thì trên đời này có hai kiểu người. Một là người thích ăn sô-cô-la, hai là người chưa được ăn sô-cô-la ngon bao giờ. Thế nên họ không thích sô-cô-la thôi, chứ không ai mà có thể ghét được sô-cô-la ý. Thế nên hôm nay thì chúng ta sẽ làm một chiếc bánh siêu sô-cô-la nha. Từ cốt bánh, kem, phần kem bên trong cho đến phần phủ bên ngoài đều là sô-cô-la hết. Nó sẽ là một giấc mơ của những người thích ăn sô-cô-la ấy. Và đó sẽ là một giấc mơ với mình. Bên trên nó còn có một lớp sô-cô-la chảy như thế này và bánh thì xinh như thế này nữa. Không cần lo nữa, thế nên mọi người hãy cùng làm với tôi nha. Đầu tiên thì chúng ta sẽ cần chuẩn bị phần cốt bánh trước. Trong một cái âu thì mình sẽ cho phần bột cacao nguyên chất cũng như là cho nước sôi vô và khuấy đều. Khi mà chúng ta cho nước sôi vô phần bột cacao ấy thì nó vừa kích hoạt những cái kiểu vị đắng, vị chocolate của cacao mà cũng làm cho cái hỗn hợp này nó hòa tan ra, thì chúng ta sẽ hòa quyện dễ hơn ở những bước tiếp theo á. Sau khi phần cacao đã hòa quyện với nước thì chúng ta sẽ cho phần sữa vô và khuấy đều cho đến khi ra được một hỗn hợp lỏng như thế này. Ở một cái âu khác thì mình sẽ cho phần bột mì, bột nở cũng như là muối nở vô. Hôm nay thì chúng ta đang làm một cái cốt bánh bơ sô-cô-la. Cái bánh này nở chủ yếu nhờ vào phần bột nở cũng như là cái phần muối nở mà mình vừa chuẩn bị, thế nên không có thể thay thế được với nguyên liệu khác đâu nha. Giờ thì chúng ta sẽ chuẩn bị để mà đánh bông phần bơ nào. Trong một cái âu mình sẽ cho phần bơ đã mềm ở nhiệt độ phòng vô và sau đó thì đánh cho đến khi mà bơ bắt đầu chuyển sang một cái màu nhạt hơn thì dừng lại. Trong quá trình đánh bơ thì mọi người sẽ lần lượt cho luôn cái phần đường này vô. Hôm nay thì chúng ta sẽ phải xài khá là nhiều đường ấy. Tuy lượng đường thì có vẻ cao cơ mà nếu mà mọi người suy nghĩ về cái phần bột cacao mà chúng ta vừa cho ấy, nó là một cái bột cacao siêu đắng ấy. Thế nên khi mà với cái lượng đường này thì cái bánh nó vừa mềm, ẩm cũng như là không bị ngọt quá chút nào. Mọi người có thể giảm đường nhưng mà đừng giảm nhiều quá nha, vì nó còn ảnh hưởng đến rất là nhiều yếu tố khác. Sau một thời gian đánh thì chúng ta đã thu được một cục bơ như thế này. Tiếp theo thì mình sẽ cho lần lượt những nguyên liệu khác như kiểu là trứng vô. Trứng hôm nay thì mình xài 2 quả và mình sẽ chia nó ra làm 2 lần để mà cho cái hỗn hợp bơ này nó có thể hấp thụ được hết ấy. Khi mà hỗn hợp đầu tiên đã đánh tan với trứng thì chúng ta mới cho quả thứ hai vào nha. Tất nhiên là trong công thức của ngày hôm nay thì mọi người hoàn toàn có thể đánh bằng tay. Bởi vì thực chất ngoài cái bước mà đánh bông bơ ra thì bước còn lại chúng ta chỉ trộn với một chuyển động rất là đơn giản thôi. Mình sẽ cho phần bột này ra làm 2 lần, chia một phần trước vào, đánh cho nó trộn đều. Khi mà đã thấy phần hỗn hợp này nó hòa quyện với phần bột thì mình sẽ cho nốt một nửa cái phần hỗn hợp lỏng này vô. Chúng ta sẽ cứ chia ra như thế này, kiểu một phần bột, một phần nước ấy, thì cái hỗn hợp của chúng ta nó sẽ kiểu hòa quyện tốt hơn. Đáng lẽ là bước lúc nãy mình cũng phải dây bột ấy, mà mình quên mất. Cái bước dây bột này thì nó cũng sẽ giúp cho cái bột của chúng ta có thêm một chút không khí và sẽ giúp cho bánh của chúng ta khi mà nướng nó nở ổn định và đẹp hơn. Đây là hỗn hợp của mình thu lại được. Cái hỗn hợp hôm nay của chúng ta thì nó chỉ lỏng như thế này thôi. Sau đó thì mình sẽ đổ vô cái chảo 22cm của mình và mình sẽ tiến hành nướng nó ở nhiệt độ thấp nhất trong vòng từ khoảng 30 đến 35 phút. Bởi vì bánh của ngày hôm nay của chúng ta thì nó cũng có vẻ hơi dày một chút đấy, thế nên thời gian nướng của nó thì sẽ lâu hơn. Sau từ khoảng 30 phút mình bỏ ra kiểm tra thì cái tăm của mình vẫn còn ướt đấy, thế nên mình sẽ nướng thêm 5 phút nữa. Và kiểu sau mỗi 5 phút thôi mà cái mặt bánh nhìn nó khô hẳn luôn nhỉ. Và cái tăm thì tất nhiên lúc này cũng đã khô rồi. Chúng ta sẽ cần phải nướng cái mặt còn lại thêm một lần nữa, thế nên mình sẽ lật cái mặt bánh này trước và lót thêm một lớp giấy nến ở dưới để mà cho cái việc nướng dễ dàng hơn. Bóc phần giấy nến ra và chúng ta sẽ nướng cái mặt còn lại trong lửa vừa cho khoảng 5 phút. Như thế này là bánh của chúng ta đã chín rồi. Cuối cùng thì để bánh nguội trên giá rách và trong thời gian chờ đợi thì chúng ta sẽ tiến hành làm cái pudding chocolate nha. Đầu tiên thì trong một cái âu mình sẽ đổ phần sữa tươi cũng như là phần kem tươi vô. Đối với phần sô-cô-la thì mình muốn một cái vị sô-cô-la đậm mà không bị ngọt quá, thế nên mình sẽ xài hai loại là sô-cô-la đắng và sô-cô-la sữa như thế này. Mọi người hoàn toàn có thể xài một loại cũng được ấy. Chúng ta cần cắt sô-cô-la ra thành những cái miếng bằng nhau như thế này để mà trong khi mà chúng ta đun thì những cái phần sô-cô-la nó có kích thước bằng nhau thì thời gian tan chảy của nó cũng sẽ tương đồng hơn, hạn chế được việc chúng ta đun quá lâu và khiến cho sô-cô-la bị cháy á. Cái chocolate pudding này thì cũng thực chất là một dạng custard, thế nên chúng ta sẽ cần phải vừa đun cái phần sữa sô-cô-la kia ở lửa thấp nhất và vừa thao tác phần trứng này nha. Sau khi cho đường vô thì mình sẽ đánh bông phần lòng đỏ trứng này cho đến khi nó bắt đầu chuyển sang một cái màu nhạt hơn như thế này thì mình sẽ cho lần lượt phần bột ngô vô. Trộn đều cho đến khi chúng ta không còn thấy cái bột trắng nào nữa. Vừa đủ lúc này thì phần sô-cô-la của mình đã hoàn toàn tan chảy. Mình sẽ cho thêm một chút cà phê vô và sau đó thì đổ 1/4 cái phần sữa sô-cô-la vô cái hỗn hợp trứng ban đầu. Trộn đều cho đến khi hai hỗn hợp này hòa quyện với nhau và sau đó thì mình sẽ đổ cái hỗn hợp trứng lại vô cái hỗn hợp sữa ban đầu. Mọi người nhớ là phải vừa khuấy vừa mới đổ phần trứng này nha, để mà cho cái trứng của chúng ta không bị chín, tránh bị lợn cợn á. Và chúng ta cứ tiếp tục khuấy, đun cho đến khi hỗn hợp nó bắt đầu đặc hơn. Khi bắt đầu xuất hiện những cái bọt khí to như thế này là mọi người có thể dừng lại và bắc nó ra khỏi bếp được rồi.
Trong lúc phần sô-cô-la này vẫn còn nóng thì mình sẽ cho phần bơ vô và hòa quyện. Nhờ vào cái bơ này mà phần sô-cô-la của chúng ta nhìn nó bóng và mượt khủng khiếp luôn á. Giờ thì mình sẽ đậy một cái nắp vô và sau đó thì cho phần kem này nghỉ trong tủ mát trong khi chúng ta đi làm cái phần kem bơ này nha. Thực chất thì bình thường mình không thích làm kem bơ lắm, cơ mà nếu kem bơ mà kết hợp với sô-cô-la ấy, thì nó lại là một câu chuyện hoàn toàn khác luôn ạ. Đầu tiên thì cũng như lúc nãy, chúng ta sẽ cần phải cắt phần sô-cô-la ra thành những miếng bằng nhau. Ở một cái chảo thì mình sẽ cho phần kem tươi và sau đó thì đun nó cho đến khi nó bắt đầu nóng. Từ nãy đến giờ thì mọi người cũng hay thấy mình cho cà phê vô cái phần sữa cũng như phần chất lỏng đúng không? Cái lý do là bởi vì cà phê là một trong những cái nguyên liệu khiến cho sô-cô-la là chính bản thân nó tốt hơn. Chỉ với một thìa cà phê nho nhỏ mà sô-cô-la của chúng ta nó sẽ đắng hơn, ngon hơn, thơm hơn. Mà thành phẩm của chúng ta ăn thì hoàn toàn không có một chút mùi cũng như vị cà phê luôn. Tất cả những gì chúng ta ăn được là một phiên bản nâng cấp hơn của sô-cô-la thôi. Sau khi mà phần sô-cô-la đã hòa quyện với cả phần kem tươi thì mình sẽ bắt đầu đi đánh bông cái phần bơ này nha. Ở bước này thì mình sẽ cần phải đánh bông bơ cho đến khi nó bắt đầu chuyển sang một cái màu trắng nhạt hơn như thế này. Và kết cấu của nó thì cũng bắt đầu cứng hơn như thế này, kiểu nó không còn chảy nữa. Thì mình sẽ cho phần sô-cô-la, lúc này đã hoàn toàn nguội nha, phải cho nguội thì mới được cho nha. Nhìn thích quá à, trời ơi. Kiểu nhìn cái dòng sô-cô-la chảy cũng như là khi mà sô-cô-la hòa quyện với cả những cái nguyên liệu khác ấy, nhìn nó thỏa mãn khủng khiếp luôn á. Khi mà chúng ta hòa quyện xong thì mình sẽ cần cho cái phần nguyên liệu này nghỉ trong tủ mát khoảng 30 phút cho đến khi nó bắt đầu đông lại và cứng như thế này thì mọi người tiếp tục thao tác nha. Để mà chúng ta có thể bắt kem được cái phần này thì mình sẽ cần phải lấy máy đánh trứng và sau đó thì đánh bông nó tiếp cho đến khi nó bắt đầu mềm và mịn hơn. Cái phần sô-cô-la này thì nó sẽ cứng lại trong tủ mát, cơ mà nó sẽ mềm rất là nhanh ở nhiệt độ phòng thôi, thế nên mọi người không cần phải lo lắng đâu. Sau đó thì mình sẽ cho nó vô một cái túi bắt kem. Hôm nay thì mình xài cái đuôi Pháp, là một cái đuôi mà nó có rất là nhiều kiểu răng cưa ấy, thì cái họa tiết của chúng ta sẽ rất là đẹp. Bánh của ngày hôm nay thì vẫn tiếp tục là một cái bánh size 10cm thôi. Cơ mà hôm nay mình làm cái phần cốt bánh nó dày ấy, thế nên khi mà cắt bánh ra thì cái lớp bánh này nó dày và nhìn nó đẹp hơn rất là nhiều luôn á. Phần bánh còn thừa thì mọi người hoàn toàn có thể ăn cũng được, hoặc là giữ lại để mà làm những công thức tiếp theo của mình, như kiểu làm cái đế bánh cho phần bánh mousse ấy, thì cũng ngon lắm á. Mình phát hiện ra là khi mình cắt tỉa cái lớp này nhìn cho nó vừa vặn như thế này thì kể cả khi mà mình cắt bánh ra ở bước cuối cùng ấy thì nó cũng không bị lộ là hai cái này chỉ là hai miếng ghép với nhau. Để mà trang trí thì đầu tiên chúng ta sẽ cần phải đi một cái đường kem bơ như thế này. Cái bước kem bơ này thì sẽ đóng vai trò là một cái rào chắn, bởi vì cái phần pudding của chúng ta ấy thì nó cũng khá là lỏng như thế này. Thế nên khi mà chúng ta có một cái lớp kem bơ ở ngoài như thế này thì nó sẽ không bị chảy ra khi mà chúng ta chồng những cái lớp kem lên nhau. Nếu như mọi người thắc mắc là tại sao chúng ta cứ phải làm một cái pudding bên trong sau đó có thêm một cái kem bơ bên ngoài, kiểu tại sao không phủ hết cái bánh này bằng kem bơ đi thì không phải là thao tác nó dễ dàng hơn ư? Thì câu trả lời rất là đơn giản thôi, bởi vì làm thế này thì nó sẽ ngon hơn. Kiểu mọi người nghĩ khi mà mọi người ăn một cái thứ gì đó mà nó có nhiều kết cấu, ví dụ như kiểu kem bơ thì nó sẽ cứng hơn một chút, cơ mà phần pudding thì nó lại mềm. Thế nên khi mà chúng ta ăn ấy thì trong cái khoang miệng của chúng ta nó sẽ có được nhiều cái cảm giác hơn, như kiểu cứng, giòn, mềm, thì cái bánh nó sẽ đa dạng và ngon hơn rất là nhiều á. Bên cạnh đó thì tùy với những nguyên liệu mà chúng ta kết hợp ấy thì cái vị sô-cô-la nó cũng biến đổi hơn rất là nhiều, không đơn giản chỉ là một cái thanh sô-cô-la đun chảy ra đâu. Như kiểu vị béo ngậy từ lòng đỏ trứng nó mang lại thì cũng sẽ khác so với cả cái vị béo của bơ. Thế nên khi mà chúng ta làm với một cái bánh rất nhiều thành phần như thế này thì nó sẽ đảm bảo cho chúng ta có được một cái bánh ngon nhất. Ở bước này thì mình đang bao phủ cái phần bánh với cả một lớp kem bơ rất là mỏng. Lớp kem này thì sẽ đóng vai trò như là một cái tấm bọt biển hút hết tất cả những cái vụn bánh mà nó còn sót ra. Thế nên ở bước này thì mọi người không cần trải láng đẹp quá đâu nha, chỉ cần phủ hết cái bánh là được. Trong thời gian chờ đợi cái bánh nghỉ trong tủ đông thì chúng ta sẽ làm cái bước cuối cùng nha. Đó sẽ là một cái lớp sốt để mà phủ lên trên bánh thì nhìn nó sẽ đẹp. Cái này thì thực chất là đúng chất là chỉ để cho đẹp hơn thôi. Cơ mà khi mà nhìn những cái bánh sô-cô-la xong rồi có những cái dòng sô-cô-la nó chảy xuống ấy thì không phải nó siêu đẹp à? Cách làm cái phần ganache này thì cũng rất đơn giản thôi. Chúng ta chỉ cần đổ cái phần kem tươi đã nóng vô phần sô-cô-la cho đến khi ra được món hỗn hợp mịn như thế này là được. Đây là bánh của mình sau 30 phút nghỉ. Thực chất ấy, nhìn ở bước này thì bánh cũng vô cùng đẹp rồi ấy, kiểu nhìn nó rất là đứng thẳng. Cơ mà mình sẽ cho thêm một chút kem bơ để mà che những cái vết mà nó bị lộ ra nhiều quá. Và mình thấy cái việc gạt lên như thế này thì nó sẽ dễ hơn, bởi vì kem bơ sau khi mà nó nghỉ thì nó khá là cứng. Khi mà bánh vẫn còn đông cứng và khá lạnh thì chúng ta sẽ đổ phần ganache này lên nha. Mẹo của mình khi mà đổ cái này để mà đẹp nhất là chúng ta cứ bơm nhẹ nhàng thôi và sau đó thì để trọng lực làm công việc của nó.
Kiểu mọi người chỉ cần cho một chút, sau đó thì cái sợi này nó sẽ tự chảy xuống ấy, thì nhìn nó cũng rất là đẹp. Và mọi người hãy cho kiểu cái dài cái ngắn nha, thì nhìn nó sẽ đẹp hơn. Và cuối cùng thì mình sẽ phủ cái mặt bánh với tất cả phần sốt còn lại. Sau khi mà đã phủ xong thì mình sẽ lấy một cái trà láng và sau đó thì kiểu quẹt nhẹ nhàng như thế này. Nếu mà không đủ thì mọi người cứ phun thêm cho đến khi chúng ta bao phủ lại được như thế này. Mình sẽ cho nó nghỉ trong tủ mát tầm khoảng 30 phút. Sau đó thì mình tiếp tục bắt nốt cái phần kem kia lên. Hôm nay thì như mình đã nói, mình dùng một cái đuôi pháp và kiểu nhìn nó đẹp khủng khiếp luôn ấy. Mình rất là thích cái ganache chocolate này bởi vì kiểu nhìn nó rất là bóng, mượt như thế này đấy. Họa tiết lên thì vô cùng sắc nét luôn. Và khi mà chúng ta cho cái bánh này để ở nhiệt độ phòng ấy thì cái phần kem bơ nó sẽ hơi chảy chảy một chút ấy, nhìn nó sẽ có bóng và đẹp hơn nữa. Hôm nay thì mình sẽ muốn trang trí nó xinh hơn một chút, cho thêm một chút lá xinh xinh và thêm một vài quả hạt lựu để mà cho màu nó xinh hơn ấy. Hôm đó thì mình cũng đắn đo khủng khiếp luôn đấy, cơ mà khi mà cho lên thì nhìn xinh thật, kiểu nhìn cái bánh nó không bị đơn điệu. Và tada, sau rất là nhiều gian khổ thì đây là chiếc bánh của ngày hôm nay của chúng ta. Kiểu nó thật là sự rất là nhiều bước nhỉ, cơ mà thành quả thì vô cùng tuyệt vời luôn mọi người ạ. Một chiếc bánh sô-cô-la chồng sô-cô-la chồng sô-cô-la chồng sô-cô-la thì vị của nó cũng siêu sô-cô-la luôn. Từ cái cốt bánh dù cho rất là nhiều đường cơ mà nó vẫn còn hơi đắng đắng một chút nhá, cho đến phần pudding thì nó mềm nhẹ, phần kem bơ thì nó cũng không bị ngấy quá mức bởi vì sô-cô-la làm cho cái vị kem bơ nó không bị ngấy một chút nào luôn nhá. Và phần sô-cô-la và sô-cô-la tuyệt vời trong sô-cô-la. Những con nghiện sô-cô-la như mình hãy làm cái bánh này đi nha. Mọi người sẽ không bao giờ hối hận khi mà chúng ta làm một cái bánh ngon như thế này đâu. Cảm ơn mọi người vì đã xem tiếp tận đây. Mình biết video này thì có vẻ hơi dài một chút và cũng rất là nhiều công đoạn, cơ mà thành quả thì nó sẽ xứng đáng với cả những nỗ lực mà mọi người đã bỏ ra thôi. Thế nên chúc mọi người sẽ thành công với một bánh này nha. Nếu như mọi người thấy thích video này hãy ấn like, đăng ký cho kênh của mình và bình luận bên dưới cái gì đó cho mình biết nha. Tạm biệt mọi người.